chào chị Châu ạ. Dạ. Hôm nay trải nghiệm dịch vụ phun môi tại KA chị cảm thấy như thế nào ạ? Em thấy rất hài lòng ạ. Mà môi hiện tại của mình có ưng ý không ạ? Em thích cái tông màu đỏ đất này, cũng tìm hiểu ở nhiều nơi rồi nhưng mà chưa có nơi nào phù hợp. Ở đây làm rất đẹp, em sẽ giới thiệu người thân em. Trong quá trình làm thì các bạn kỹ thuật viên có tư vấn kỹ hay nhẹ nhàng với mình không? Các bạn tư vấn rất nhiệt tình. Em cảm ơn chị đã bớt chút thời gian ngồi lại trò chuyện cùng bên em ạ.